Xin chào mừng các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Mùa nắng nóng, nếu bạn cần một món ăn vừa giải nhiệt, vừa tốt cho sức khỏe và chăm sóc sắc đẹp, hãy vào bếp nấu ngay nồi chè dưỡng nhan. Món chè truyền thống này không chỉ có hương vị thanh mát mà còn mang lại lợi ích tuyệt vời cho làn da và hệ tiêu hóa. Sự kết hợp hoàn hảo giữa các loại thảo mộc và nguyên liệu quý như là tuyết yến, nhựa đào và táo đỏ giúp thanh lọc cơ thể và làm đẹp da, lại còn ngon miệng và hấp dẫn nữa. Nào cùng mình vào bếp và thực hiện món chè dưỡng nhan thơm ngon bổ dưỡng này nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Món chè dưỡng nhan kết hợp rất nhiều nguyên liệu. Ngoài việc tự tay chuẩn bị và nấu chè dưỡng nhan tại nhà, các bạn còn có một sự lựa chọn vô cùng tiện lợi và nhanh chóng nữa. Đó là những set chè dưỡng nhan đóng gói sẵn như thế này. Những set chè này đã được chuẩn bị kỹ lưỡng với đầy đủ các thành phần thảo mộc. Chỉ cần vài bước đơn giản, bạn đã có ngay một món chè dưỡng nhan thơm ngon và bổ dưỡng rồi. Set này được hút chân không, đóng gói cẩn thận, có cả gói hút ẩm nữa nè. Mình kiểm tra ngày sản xuất và hạn sử dụng trên gói cho an toàn nha. Tránh mua phải hàng cũ, ẩm mốc. Gói này có bán sẵn ở các chợ rất là dễ tìm mua. Còn nếu bạn muốn tự tay chuẩn bị nguyên liệu thì mình sẽ để phần nguyên liệu nấu cho 4 lít chè thành phẩm để ở trên màn hình nha. Trong set chè này thì có tuyết yến nè, giúp làm mát cơ thể, hỗ trợ tiêu hóa và làm đẹp da. Nhựa đào có tác dụng chống lão hóa, làm mịn da và giải nhiệt. Hạt chia giàu chất xơ và omega 3 tốt cho hệ tiêu hóa và tim mạch. Táo đỏ bổ máu nè, tăng cường hệ miễn dịch và giúp ngủ ngon. Kỷ tử giàu chất chống oxy hóa, tốt cho mắt và hỗ trợ hệ miễn dịch. Long nhãn giúp bổ huyết, an thần và cải thiện trí nhớ. Hạt sen tốt cho tim mạch, giúp an thần và cải thiện giấc ngủ. Họ có chuẩn bị sẵn lá dứa khô nè, nhưng mình thay thế bằng lá dứa tươi sẽ thơm hơn nha các bạn. Nấu chè dưỡng nhan rất đơn giản, nhưng các bạn lưu ý về thời gian chuẩn bị. Do có một số nguyên liệu mình phải ngâm thời gian dài, ngâm qua đêm. Mình ngâm tuyết yến và nhựa đào trong nước khoảng từ 6 đến 8 giờ để chúng nở ra hoàn toàn ha. Bồ mễ thì mình ngâm khoảng 4 tiếng trước khi nấu là được nha. Nhưng nếu sợ quên thì các bạn cũng có thể ngâm qua đêm luôn cùng với tuyết yến và nhựa đào cũng được. Và mình ngâm riêng từng tô để dễ sơ chế sau khi hoàn thành ha. Riêng phần tuyết yến mình phải ngâm với nhiều nước một chút nha các bạn, vì tuyết yến dễ hút nước và nở ra rất là nhiều. Hạt sen thì mình ngâm với nước sôi 30 phút trước khi nấu ha. Táo đỏ nguyên trái nè, táo cắt lát, nhãn khô và kỷ tử mình rửa sạch và ngâm khoảng 20 phút. Nấm tuyết mình ngâm 10 phút và xả lại nhiều lần bằng nước cho sạch. Nấm tuyết này giòn giòn rất là ngon đó các bạn. Mình cho vào súp và chè nấu đều được ha. Hạt sen sau khi ngâm nở và rửa sạch, lưu ý những tim sen còn sót lại thì mình lấy ra luôn, để chè của mình không bị đắng nha. Nhựa đào, tuyết yến đã nở căng rồi này các bạn. Mình đem rửa sạch lại và loại bỏ những tạp chất còn sót. Còn hạt chia thì các bạn có thể ngâm 10 phút hoặc là mình cho trực tiếp vào sau khi nấu xong cũng được luôn. Mình đã chuẩn bị các nguyên liệu xong rồi. Bây giờ mình tiến hành nấu chè ha. Cho vào nồi 4 lít nước và đun sôi lên. Sau đó mình cho vào 300 g đường phèn hòa tan. Phần hạt sen khô đã ngâm lúc nãy mình cho vào nồi. Tiếp tục đun sôi phần hạt sen này từ 15 đến 20 phút cho đến khi hạt sen mềm ha. Tiếp tục mình cho táo đỏ và táo lát vào nấu trong 10 phút. Sau đó mình cho nhãn khô, nấu thêm 5 phút nữa. Thêm nhựa đào và bồ mễ vào nấu trong 3 phút.
đến là tuyết yến, kỷ tử, nấm tuyết nè. Mình cho vào nấu thêm 5 phút nữa nha các bạn. Nêm nếm lại cho vừa khẩu vị ha. Cuối cùng mình thêm hạt chia đã ngâm vào, khuấy đều và tắt bếp. Múc chè ra bát hoặc là ly để nguội, rồi mình có thể cho vào tủ lạnh để ăn. Chè dưỡng nhan mình có thể dùng nóng hoặc lạnh tùy theo sở thích ha. Chè dưỡng nhan là món ăn bổ dưỡng, nhưng để tận dụng tối đa lợi ích, tránh tác dụng phụ, các bạn cần lưu ý những điểm sau. Thứ nhất là không dùng quá nhiều. Mình có thể ăn sau bữa ăn chính hoặc vào các bữa ăn phụ. Tránh ăn khi bụng đói. Nếu có tiền sử dị ứng nên tham khảo ý kiến bác sĩ trước khi dùng. Bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh và sử dụng trong 2 đến 3 ngày để bảo đảm chất lượng nha. Phụ nữ mang thai và cho con bú nên tham khảo ý kiến bác sĩ, đặc biệt là trong 3 tháng đầu vì có kỷ tử và nhựa đào đó các bạn. Người bị tiểu đường, cao huyết áp nên cẩn trọng và tham khảo ý kiến bác sĩ để điều chỉnh công thức nha. Không nên dùng liên tục trong thời gian dài. Bảo đảm nguyên liệu tươi mới, sạch và có nguồn gốc rõ ràng nữa nha. Chè dưỡng nhan giúp bổ sung dinh dưỡng và làm đẹp da, thanh nhiệt, giải độc, hỗ trợ tiêu hóa và cải thiện sức khỏe tổng thể. Thường xuyên thưởng thức chè dưỡng nhan giúp da mịn màng, tươi trẻ và cơ thể khỏe mạnh. Chúc các bạn thành công với món chè dưỡng nhan này nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy hữu ích, hãy nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ video hấp dẫn. Chúc các bạn sức khỏe và thành công. Hẹn gặp lại trong video kỳ sau nha. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết.